Sau đây là những sai lầm lúc mới nuôi mèo. Có xem nào đã từng trải qua như thế này chưa? Thứ nhất, đó là cắt móng cho mèo quá ngắn. Cái việc cắt móng chân cho mèo ở trên thế giới thì vẫn còn tranh cãi nhiều lắm. Nhưng mà tôi thấy là mèo nuôi trong nhà thì nên cắt móng cho tụi nó. Và việc móng của tụi nó nhọn sẽ dễ mắc vô những thứ bằng phải trong nhà như là nệm, ghế, thảm. Và tụi nó sẽ bị kẹt móng rồi ra tín hiệu SOS kêu bạn tới cứu á. Trường hợp con mèo của bạn tôi móng dài quá, bị cụp vô đệm chân làm tổn thương đệm chân á. Nhưng mà lần đầu bạn tôi không có biết cắt, thế là cắt sâu quá làm đau nó la quá trời. Nên là chỉ nên cắt cái phần nhọn nhất của móng mèo thôi nha. Cái phần màu hồng này là tủy móng của tụi nó á, cắt vô là đau lắm. À, cũng không nên cắt móng khi mà tụi nó còn bé xí đâu nha. Vì ông tổ ông tiên xa xưa của tụi nó hoang dã đã sử dụng cái bộ móng này để săn mồi rồi, để leo trèo nè. Nên là nếu cắt quá sớm thì sẽ làm mất đi cái bản năng tự nhiên của loài mèo á. Dù tụi nó có hay cào màn cào ghế gây xì chết cho chúng ta, nhưng mà chúng ta cũng không nên phẫu thuật cắt bỏ móng mèo đâu nha. Tại vì móng là linh hồn quan trọng của tụi nó đó. Sai lầm thứ hai của tôi đó chính là mua thật nhiều đồ chơi cho tụi nó. Tại vì lúc mới nuôi là tôi thích những cái món dễ thương cho mèo lắm. Cái gì dễ thương là tôi cũng mua cho mấy đứa nhà tôi hết á. Ở đây thì tôi còn giữ mấy cái món này thôi nè. Lúc mới mua về là tụi nó háo hức chơi lần đó thôi, chứ mấy ngày sau là bỏ xó luôn. Tụi nó ngộ lắm nha. Cái gọi là đồ chơi á thì tụi nó không có thèm chơi đâu. Đây, mấy cái rớt dưới đất linh tinh như thế này á thì là chơi ngày này qua tháng nọ. Tôi không biết là tụi nó tìm thấy niềm vui gì ở mấy cái đồ như vậy luôn á. Dây cột tóc của tôi mua lần cả túi mấy trăm cộng, mà giờ đây là tôi chỉ còn có một cộng thôi. Là hiểu cái đồ chịu chơi của tụi nó rồi hen. Ê, dây cột tóc của tôi đâu rồi hả? Dây cột tóc của tôi đâu? Tuy nhiên vẫn còn hai món đồ chơi mà tôi thấy là đáng đồng tiền bát gạo nhất. Đó chính là cần câu mèo và cái laser nè. Tụi nó chơi không biết mệt luôn á.